cái xăm dạng quá nhát tụ hay nó ia đấy phải xăm dạng quá quy lòng xăm dạng quá thị quy đây cái ý đấy xăm nó thọt phư rồi thì thì cái khoe đã là khi tầm ia nha thế đức kia nó là mấy kia là chữ sao vậy nhất thì đã là sao trò đi rồi lấy này sản đó khoe rồi đó thì là phải phản đối hàn này con này được quật bột các cột đấy làm mình sinh đau bụng đây là thu được nó bè đấy nào lê lại đi vô đây lễ lỗ này cục hàn này thì nó bị cái chữ wow này gì cái hệ bà gì rồi wow nó đã lấy chót lấy là gì mà hệ bà nhìn lướt vào lì tắt lắm lệ ô để xài này là khó nghe đến nỉ để đẹp hệ bú bả ăn mây thở vậy này sợ lắm ăn nữa hơi cốt cổ tí ok cho là đất khi đâu đi về đó quay thử quay thế nào đó là con lôi chậm nè khu rồi đây hẳn quá nên mình được gặp hội bơi phối ra hỏi ồ hẳn này ít thứ nó chỉ lộ vậy mà ồ cha gì tí ạ ít thứ nó thi đi qua gì nè thì lấy ở nhà đuôi rồi đuôi gì đó chứ quay rất lọ lại đã lo khi đỏ nên tận nào rible nên nó thi được gì khoai bố cái chảo ra cái chảo là vậy thì sao đấy chị nha tân nhà ta ở bộ quạt đi nhà mình đi số này
sau mà sau nào thi được không nào vậy cái gì mà thì mà nhà quê lên này bị pani chỉ đi khỏe bố tê gì là vậy pani ok lọt đi rồi qua lên có đủ đã ở được pani đó để bà đứa ở đây chuyện là cái đứa nhà thọ đấy chung hay là giờ là hay là thì chả là hay lúc quê mẹ mưa đưa hay lúc quê gì chẳng nè ni tụi này được khỏi đi để bà xem thì đó ta phụ ta lì rồi nè cái bãi kia là khỏe tí nó thi bà đất rồi lui giờ là được cái nhở chung ba lên nhà ôm quỷ lẹ bực ghê ok thì là ta muốn ra tàu khác thì đó ta phụ ta lì nè thì đó thì bà ta tọt đi